nhất thiết hữu vi pháp, như mộng huyễn bào ảnh, như lộ diệt như điện, ương tác như thị quán. Kinh Kim Cang Giảng Ký, tập 127. Người giảng Lão Pháp Sư Tịnh Không. Lý sự tánh tu nhân quả, khánh vô bất tận. Cố thượng nhất ngữ bất đảng, tương bản kinh sở thuyết đạo lý, cai quát vô vi. Tịnh tương đại tiểu thừa Phật pháp tổng quát vô vi. Cố viết nhất thiết hiền thánh, gia dĩ vô vi pháp nhi hữu sai biệt. Cái ý nghĩa này biểu hiện ra đặc biệt rõ ràng ở trong bổn kinh. Từ quả tu Đà Hoàng tiểu thừa, bạn xem họ đoạn phiền não, chứng được quả vị tu Đà Hoàng. Thái độ của họ như chẳng có việc gì, không có đem nó để ở trong tâm. Cái này chính là biểu hiện ra không thật, không hư. Vì thế chúng ta từ chỗ này có thể thể hội được rất rõ ràng phàm thánh khác nhau. Phàm phu có rất nhiều người định công cao siêu hơn rất nhiều so với những bậc thánh tiểu thừa này. Họ không thể sánh bằng A-la-hán, nhưng mà nếu so với sơ nhị tam quả thì họ cao siêu hơn nhiều. Người trời tứ thiền, người trời tứ không. Cái tứ thiền bát định thế gian này, các vị phải biết, thánh nhân chứng được tam quả, họ mới ở trời tứ thiền. Cái thiền định mà thiên nhân tứ không tu đó cao siêu hơn họ. Tại vì sao thiên nhân tứ thiền, thiên nhân tứ không chúng ta không gọi họ là thánh nhân vậy? Sư quả tiểu thừa chúng ta đã gọi họ là thánh nhân rồi. Khác nhau ở chỗ nào vậy? Dụng tâm khác nhau. Sư quả tiểu thừa đã là không thật, không giả rồi. Thiên nhân tứ thiền, thiên nhân tứ không, họ vẫn có thật, có giả. Khác nhau là ở chỗ này. Định công sâu, sâu đi nữa, nếu như hai bên thật giả, không có xả bỏ thì cũng vô dụng. Cho nên sau khi định công vừa mất hết, vẫn phải đọa lạc, vẫn phải luân hồi. Sơ quả tiểu thừa, cái định công đó hoàn toàn không thật sâu, rất hữu hạn. Nhưng mà trong quan niệm của người ta đã là không thật, không giả rồi. Cho nên họ 7 lần qua lại trời và nhân gian là chứng A-la-hán, là thoát khỏi tam giới. Nếu như gặp được pháp môn niệm Phật, vừa gặp được, vậy thì họ quyết định giảng sanh. Tại vì sao quyết định giảng sanh? Bởi vì họ dùng cái thái độ không thật không hư này để niệm Phật cầu giảng sanh, thì đâu có đạo lý nào mà không giảng sanh. Hơn nữa phẩm vị giảng sanh còn rất cao. Chúng ta nếu muốn ở trong một đời này quyết định có phần nắm chắc thoát khỏi lục đạo luân hồi, giảng sanh bất thối thành Phật, cái này quan trọng, quá quan trọng. Nếu như ý nghĩa của câu nói này không thật hiểu rõ, thì bạn hãy thường suy nghĩ đến tất cả pháp hữu vi như mộng huyễn bèo bọt. Cái này là được rồi. Hoặc giả như trong Kinh Kim Cang còn có 2 câu nói đơn giản hơn nữa: phàm sở hữu tướng giai thị hư vọng, cũng được, đều tương ưng với cái này.
Thế Tôn ở sau cùng bản kinh đặc biệt dạy tôn giả tu Bồ Đề. Dạy cho Ngài chính là dạy cho chúng ta. Bất thủ ưu tướng, như như bất động. Hoàn toàn làm ở trên sự. Bất thủ ưu tướng chính là ưng vô sở trụ. Như như bất động là nói chúng ta ở trong cảnh giới sáu trần. Chúng ta mỗi ngày tiếp xúc cảnh giới sáu trần, không thể sống lìa khỏi sáu trần. Tiếp xúc không có sao. Không được động tâm. Động tâm là sai. Động cái tâm gì vậy? Thuận cảnh khởi tâm tham ái, nghịch cảnh khởi tâm sân hận. Động cái này là gây go rồi. Cho nên như như bất động. Động nếu dùng cách nói của người Trung Quốc để nói thì sao? Chính là thất tình. Mừng giận, buồn vui, yêu ghét, muốn. Bạn đã động tình rồi. Đã động thất tình. Cái này không được động. Hay nói cách khác, không động thì sao? Tâm là thanh tịnh. Tâm không động là tâm bình đẳng. Tâm không động là giác mà không mê, là hoàn toàn tương ưng với đề kinh của Kinh Vô Lượng Thọ, là thanh tịnh bình đẳng giác. Đó chính là tu thanh tịnh bình đẳng giác. Tu thanh tịnh bình đẳng giác chính là tu Di Đà tịnh độ. Trong Kinh Vô Lượng Thọ, Thế Tôn nói với chúng ta, A-di-đà Phật còn có cái biệt hiệu gọi là thanh tịnh bình đẳng giác. Cho nên thanh tịnh bình đẳng giác chính là biệt hiệu của A-di-đà Phật. Chúng ta có thể đem hai câu này trong Kinh Kim Cang thường hay nghĩ đến, đem nó làm được. Bất thủ ưu tướng, như như bất động, chính là đang tu thanh tịnh bình đẳng giác. Phát nguyện giảng sanh, đương nhiên giảng sanh. Cho nên cái không thật không giả này đem tất cả toàn bộ Phật Pháp Đại Tiểu Thừa thảy đều bao gồm hết rồi. Vì thế Phật ở trong Kinh nói với chúng ta nhất thiết hiền thánh. Chữ nhất thiết này là bao gồm từ Tu Đà Hoàng Tiểu Thừa cho đến Bồ Tát Đẳng Giác Viên Giáo, thảy đều bao gồm. Gia dĩ vô vi pháp nhi hữu sai biệt. Sao gọi là pháp vô vi vậy? Không thật không hư chính là pháp vô vi. Từ đó cho thấy những bậc thánh này chính là không thật không hư, công phu sâu hai cạn. Trong sự khác biệt này, nào là tiểu thừa, tứ quả, tứ tướng, đại thừa 51 cấp bậc, là từ chỗ này mà ra. Trên thực tế những người này trong tâm của họ có cái cấp bậc thứ bậc này hay không vậy? Không có. Phật vì chúng ta phương tiện nói. Phần trước chẳng phải đã học qua rồi sao? Bạn muốn hỏi Tu Đà Hoàng anh chứng quả Tu Đà Hoàng hả? Họ không có. Họ không có cái ý nghĩ này. Nếu như họ nói tôi chứng quả Tu Đà Hoàng rồi, thế họ bốn tướng đầy đủ rồi. Họ có thật có giả rồi. Họ đâu phải không thật không hư. Từ sư quả tiểu thừa, tâm đã thanh tịnh rồi, tâm đã bình đẳng rồi, không có cái ý nghĩ này. Những ý nghĩ này đều là vọng tưởng phân biệt chấp trước. Cái thứ này họ lìa khỏi rồi, xả ly rồi. Chúng ta từ chỗ này mà thể hội. Sau đó bạn mới biết học tập như thế nào. Cũng đồng thời hiểu rõ tại vì sao chúng ta đời đời kiếp kiếp tu hành mà chưa thể tu được thành công.
Cái chưa có tu thành công này chính là chúng ta hai bên thật hư chưa lìa khỏi. Tại vì sao chúng ta đời này tu hành công phu không đắc lực vậy? Cũng là hai bên chưa có lìa khỏi. Không thật là không, không hư là có. Hai bên có không. Trong bổn kinh nói pháp tướng cùng phi pháp tướng. Không thật là phi pháp tướng, không hư là pháp tướng. Pháp tướng phi pháp tướng hai bên không thủ, đều ở trên cái ý nghĩa này. Dưới đây nói lý là không, lý là không thật, sự là không hư. Tánh không thật, tu không hư. Nhân không thật, quả không hư. Đều là hư huyễn. Từ trong cái này mà quan sát. Xem tiếp đoạn sau cùng này. Bất đãng thử giả. Cái này phần trước nói với bạn đều là nói người tu hành tam thừa. Nhất thiết phàm phu tâm tướng, nhất thiết thế gian pháp tướng, nhất thiết nhân quả pháp tướng, diệt mạt bất tận quát vô vi. Những người giác ngộ đó tu hành chứng quả, chứng A-la-hán, chứng Bích Chi Phật, thành Bồ Tát, thành Phật. Họ là hiểu rõ không thật không hư, thể ngộ không thật không hư. Con đường họ đi là con đường chánh đạo quang minh. Thành tựu công đức cứu cánh viên mãn. Phàm phu chúng ta mê hoặc điên đảo, niệm niệm đều là vọng tưởng phân biệt chấp trước. Nhưng mà những vọng tưởng phân biệt chấp trước này cũng là không thật không hư. Bạn thử xem, bạn khởi vọng tưởng không thật, ở trong lục đạo thọ quả báo không hư. Bạn thử nghĩ thật kỹ xem, có thể thấy bốn cái chữ không thật không hư này, pháp thế xuất thế gian thảy đều bao gồm rồi, thảy đều thông đạt rồi. Tâm tướng của phàm phu, tâm tướng là vọng tưởng. Tất cả pháp tướng thế gian, tâm tướng phàm phu là nhân. Thế gian những pháp tướng này là quả. Đây chính là tất cả pháp tướng nhân quả thấy đều ở trong đó, đều bao gồm hết rồi. Chúng ta cần quan sát cẩn thận, thể hội thật kỹ, sau đó mới có thể đem chân tướng của vũ trụ nhân sanh nhìn thấu. Nhìn thấu rồi, bạn sẽ không mê nữa. Không mê chính là Bồ Tát. Bồ Tát gọi là giác hữu tình. Họ không mê. Mê chính là phàm phu. Họ thật sự giác ngộ rồi. Tự chánh thị Pháp Hoa Kinh sở dĩ: như thị tướng, như thị tánh, như thị thể, như thị lực, như thị tác, nhất trực đáo như thị, bổn mạc cứu cánh. Đây là một đoạn kinh văn vô cùng nổi tiếng trong Kinh Pháp Hoa, là thập như thị.
10 câu thập như thị này là một đoạn kinh văn vô cùng quan trọng trong Kinh Pháp Hoa. Cũng có thể nói là trung tâm của toàn bộ Kinh Pháp Hoa. Như thị chính là chỗ này gọi là không thật không hư. Như thị tướng, tướng không thật không hư. Như thị tánh, tánh không thật không hư. Bạn đem hai cái chữ như thị này đổi thành không thật không hư, cái ý nghĩa đó càng dễ hiểu hơn. Tướng là hiện tướng, tánh là bản tánh, chân như bản tánh. Thể là lý thể. Thập như thị ở trong 10 cái này, cái quan trọng nhất là tánh. Chính cái còn lại đều là từ trong tự tánh biến hiện ra. Thế Tôn ở trong Kinh Pháp Hoa đem tất cả pháp thế xuất thế gian quy nạp thành 10 loại. Quy nạp thành 10 loại lớn này. Lực là năng lực. Chúng ta ngày nay nói năng lượng, năng lực. Tác là tạo tác, chính là biến hóa. Nhân là thân nhân. Duyên là tương đối xa lạ một chút. Thân quen gọi là nhân, xa lạ gọi là duyên. Nhân nếu không có duyên sẽ không kết quả. Nhân nhất định phải gặp được duyên. Duyên đầy đủ rồi nó mới kết quả. Báo cũng là quả. Thí dụ chúng ta nêu một cái thí dụ dễ hiểu để chứng minh hai chữ này. Quả, chúng ta được thân người là quả. Báo thì sao? Sự gặp phải khổ vui ở trong đời này của chúng ta, mỗi người đều khác nhau. Đây là báo. Được thân người là quả. Gặp phải khổ vui trong đời này của bạn, đó là báo. Có người số mạng tốt, rất hưởng phước. Có người vận mạng rất kém, rất khổ não. Đó là báo. Khổ vui là báo. Được thân người là quả. Câu sau cùng, bổn mạc cứu cánh. 9 câu phía trước là không thể bao quát, thấy đều quy về một câu này. Cho nên 10 câu này là đem toàn bộ tất cả pháp thế xuất thế gian thấy đều bao gồm hết rồi. Thử di vị chư pháp thực tướng. Trong Kinh Kim Cang nói chư pháp thực tướng. Trong Kinh Pháp Hoa nói thập như thị. Thập như thị thật sự chính là chân tướng của tất cả pháp thế xuất thế gian. Chúng ta dùng 10 câu này, bạn giải thích thế giới Tây Phương Cực Lạc y chánh trang nghiêm rất rõ ràng. Giải thích thế giới Hoa Tạng, thế giới Hoa Tạng của Tỳ Lô Giá Na Phật cũng rõ ràng, cũng minh bạch. Đem 10 câu này để quan sát trọn đời này của chính chúng ta. Chúng ta quá khứ cùng hiện tại, trong đời sống từng ly từng tí cũng rất rõ ràng minh bạch, cao siêu hơn nhiều so với cái người chấm tự vi thế gian. Cho nên trước đây Pháp Sư Diệu Thiện chùa Kim Sơn nói,
Người biết chấm tử vi nhất của thế gian chính là Thích Ca Mâu Ni Phật. Ngài chấm rất chuẩn xác. Ngoài Thích Ca Mâu Ni Phật ra, những người chấm tử vi đó đều không đáng tin, đều không thể tin cậy được. Thích Ca Mâu Ni Phật biết chấm. Thích Ca Mâu Ni Phật đã chấm cho chúng ta rồi. Bạn biết không, thập như thị này chính là đã chấm rồi. Bạn có thể hiểu được. Hãy đem cái này để thử xem cho mình. Vận mệnh cả đời của mình nhìn thấu rõ ràng, rất minh bạch. Đây mới là cao siêu. Cố thử nhất ngữ, chân nải đại thừa pháp ấn. Cái nhất ngữ này chính là không thật không hư. Không thật không hư thực sự là pháp ấn của Pháp Đại Thừa. Toàn bộ tất cả Pháp Đại Thừa đều là không thật không hư. Quyết định phù hợp nghĩa kinh của câu này. Không những Pháp Đại Thừa, vừa rồi mới nói Pháp thế gian cũng là không thật không hư. Hiểu rõ Pháp thế gian không thật không hư thì người này cũng là Bồ Tát Đại Thừa. Xem tiếp kinh văn dưới đây. Tu Bồ Đề, nhược Bồ Tát, tâm trụ ư pháp di hành bố thí. Như nhân nhập ám, tắc vô sợ kiến. Đây là nói từ trên thí dụ. Cái khoa đề này rất rõ ràng. Dụ trụ pháp chi hóa. Cho nên Phật ở trên kinh nói pháp còn phải xả, huống hồ vi pháp, là rất có đạo lý. Pháp không được trụ. Thử tiết thị minh chấp thực, tắc bố thí chi công đức toàn hư. Trụ vào pháp, cho rằng pháp là thật sự có. Chấp trước ở trên pháp tướng, cho rằng pháp là có thật. Cái này sai rồi. Cho nên công đức đều không có. Các vị nhất định phải biết, không trụ khó. Phàm phu chúng ta thật sự đặc biệt là tập khí nghiệp chướng sâu nặng, không biết bắt tay làm từ đâu. Kinh Bát Nhã này nghe đến thấy rất là có hứng thú. Bạn có thể làm được không? Không làm được, vẫn là có chấp trước. Không có cách gì nhìn thấu, cũng không có cách gì buông xả. Hay nói cách khác, phí công nghe rồi, giảng uổng công. Người nghe bộ kinh này, tôi nghĩ sẽ không ít hơn 3.000 người. Người đến kẻ đi. Có người hôm nay đến, ngày mai không đến. Ngày mai đến thì ngày kia không đến. Đến một lần cũng tính, phải đều tính vào. Tôi nghĩ phải là trên 3.000 người. Ở trong hơn 3.000 người này, người nào nhìn thấu, người nào buông xả, một người cũng không có. Chúng ta bộ kinh này chẳng phải uổng công giảng sao? Cho nên khó thật. Bạn mới biết cái pháp môn Đại Thừa này 8 vạn 4.000 pháp môn. Bất kỳ pháp môn nào, không cần nói Đại Thừa, bao gồm ngay cái Tiểu Thừa, đều không thể thành tựu. Cái này mới biết cái khó của Phật Pháp. May mà Phật rất từ bi, vì chúng ta mở ra con đường pháp môn niệm Phật giảng sanh. Cái pháp môn này thuận tiện ở chỗ nào vậy? Có thể chấp trước.
Bạn cứ chấp trước A-di-đà Phật, cái này có thể trụ nơi Pháp được. Trong tâm bạn đi trụ vào A-di-đà Phật, trụ vào thế giới cực lạc. Chấp trước kiên cố, chấp trì danh hiệu. Chỉ có một pháp môn này, xin thưa với các vị, bạn chấp trước có thể thành công. Ngoài các pháp môn này ra, 8 vạn 4 ngàn pháp môn, vô lượng pháp môn tìm không ra, đều là phải phá chấp trước mới có thể thành công. Không có chấp trước mới có thể thành công, chứ không có cái đạo lý này. Chưa có nghe nói bao giờ. Chấp trước niệm A-di-đà Phật, giảng sanh thế giới Tây Phương Cực Lạc, sanh phàm thánh đồng cư độ. Nếu không chấp trước, đó thì cao rồi. Sanh phương tiện độ, thực báo độ, tịch quan độ, đó là cao rồi. Chấp trước có thể ra khỏi tam giới, có thể đi về nơi đó của A-di-đà Phật, phàm thánh đồng cư độ là khá rồi. Có phải không? Là được rồi. Huống hồ về thế giới Tây Phương Cực Lạc rồi, được oai thần bổ nguyện của A-di-đà Phật gia trì, lập tức đem chúng ta nâng lên đến địa vị thất địa trở lên. Cái này là thật sự bất khả tư nghị. Cho nên ở thế giới Tây Phương Cực Lạc, thời gian rất ngắn thì thành Phật rồi. Đây là pháp môn đặc biệt, phải cần có phước báo. Phước báo gì vậy? Tin tưởng. Tin là có phước báo rồi. Cái pháp môn này gặp được rồi. Không tin thì người này không có phước báo. Trong Kinh Di Đà nói, không thể ít thiện căn phước đức nhân duyên mà được sanh về nước kia. Người tin là có phước. Người chịu phát nguyện thì cái phước báo đó càng lớn hơn. Thế gian không có phước báo của bất kỳ người nào có thể sánh bằng họ được. Bởi vì họ không bao lâu là làm Phật rồi. Bạn nghĩ cái phước báo này bao lớn. Cho nên khi chấp, thật là không có công đức rồi. Sao gọi là công đức? Đây là điểm chúng ta cần phải nhận thức rõ ràng. Công đức là giới, định, huệ. Do giới được định. Giới là công, công phu. Thì giới là công. Được định, định là đức. Chữ đức này cùng với chữ được, trong đạt được, được trong được mất là cùng một ý nghĩa. Bạn có một phần công phu, bạn nhất định sẽ có đạt được. Cho nên trì giới có công thì được định rồi. Tu định có công là khai huệ rồi. Đây là công đức. Nếu như vừa chấp trước thì sao? Trì giới không thể được định. Vì sao vậy? Tôi cái giới này giữ rất tốt. Nhìn thấy người đó không trì giới, người đó phá giới, ở trong tâm liền sanh cái tâm chán ghét. Bạn làm sao có thể đạt định được chứ? Cái trì giới đó không biết cách dùng công, không như Pháp. Các vị nhất định phải biết, Thế Tôn dạy người tu hành là dạy mỗi một mình bạn, không có dạy bạn nhìn người khác. Nếu bạn nhìn người khác, đạo nghiệp của bạn ở trong đời này nhất định không thể thành tựu. Cho nên trong Kinh Hoa Nghiêm, Thiền Tài Đồng Tử chỉ có một người, không có đồng tham đạo hữu. Nếu như thiện tài còn có bạn học thì thiện tài cũng đi đức rồi. Vì sao vậy? Bạn học, anh với tôi giống nhau mà. Tâm cung kính không có. Ở đây một người bạn học cũng không có. Cho nên tất cả chúng sanh đều là Phật, đều là Bồ Tát, đều là Thầy. Thì cái lễ kính chư Phật đó của họ mới làm được viên mãn. Cho nên không được có bạn học. Hay nói cách khác, người tu hành chân chánh bản thân là đứng ở vị trí thấp nhất. Người khác đều ở trên đầu ta. Bạn mới có thể tu thành công. Yêu ma quỷ quái đều ở trên đầu ta, đều phải lễ kính, đều là chư Phật Như Lai.
Quán tưởng như thế nào vậy? Chư Phật Như Lai thị hiện. Thị hiện cảnh giới thiện đến vậy ta. Ở trong cảnh giới thiện không sanh tâm ưa thích. Thị hiện yêu ma quỷ quái. Ở trong nghịch cảnh ta không sanh tâm sân hận. Thanh tịnh bình đẳng của bạn tu từ chỗ nào vậy? Phải ở trong cảnh giới rèn luyện mà ra. Lìa khỏi những cảnh giới này bạn tu cái gì? Cho nên người tốt, người xấu, thuận cảnh, nghịch cảnh đều là thiện tri thức. Ở trong tâm của ta đều là bình đẳng. Ta ở trong cái này tu thập đại nguyện dương, có một mảy may ý nghĩ phân biệt, thì cái công đức thập đại nguyện dương đó của bạn toàn là giả, thấy đều không có rồi. Cái mà bạn tu đó là phước đức. Công đức biến thành phước đức. Công đức không có, phước đức có. Nhất định phải hiểu rõ cái đạo lý này. Công đức quá khó. Bạn xem trong kinh thường nói, lửa đốt cháy rừng công đức. Lửa là gì vậy? Nổi giận. Giận dữ nổi lên, các bạn thử nghĩ xem, cái định đó của bạn bị mất hết rồi. Định không có thì giới cũng không còn. Bạn muốn hỏi xem công đức của bạn được bao nhiêu, bạn phải nghĩ đến lúc nào không còn nổi giận dữ nữa. Nếu như lúc lâm chung nổi một cơn giận dữ là xong rồi, cả đời đều tiêu rồi. Thế là hoàn toàn không có công đức rồi. Cho nên Phật Pháp dạy người, lúc tiễn người lâm chung, lúc người lâm chung 8 giờ đồng hồ không nên đụng vào họ. Vì sao vậy? Thần thức chưa có lìa khỏi. Lúc đó bạn đụng vào họ, họ sẽ sanh tâm sân hận. Một niệm sân hận đó khiến công đức cả đời đều mất sạch, đều không còn nữa. Cho nên trong vòng 8 giờ đồng hồ không được phép đụng vào họ. Đạo lý là chỗ này. Không được phép không biết. Công đức cùng phước đức phải phân cho thật rõ ràng. Phước đức không liên quan gì với giới định huệ. Công đức là giới định huệ. Chính là mặt trái của không thật, không giả. Mặt trái là gì vậy? Chấp thật rồi. Họ chấp trước có thật, có giả. Pháp là nói tất cả Pháp. Pháp thế gian, Pháp xuất thế gian, thấy đều bao gồm ở trong đó. Không ngoài cảnh hành quả. Đây là dùng 3 chữ này đem tất cả Pháp khái quát hết rồi. Cảnh là cảnh giới. Những cái mà trong Phật Pháp gọi là ngũ uẩn, 6 căn 6 trần, vân vân, đây đều là thuộc về cảnh giới. Vân vân là quá nhiều. Hễ là những cái loại này đều là thuộc về cảnh giới. Hành là tu hành. Giống như tam phước, tam học, lục độ, thập nguyện, đây đều là thuộc về tu hành. Tức lục độ đẳng. Quả là quả vị. Thập trụ, thập hạnh, thập hồi hướng, thập địa, cho đến Bồ Đề vô thượng. Người tu hành chân chánh. Cho nên vì lý do đó không thể không rõ kinh. Nghĩa kinh không rõ, bản lý không thông. Đạo lý không rõ, chân tướng sự thật không tin tưởng. Cổ nhân thường nói, kinh không thể không đọc. Vào thời xưa, Trung Quốc người đọc sách nhiều. Bởi vì xã hội Trung Quốc tôn sùng tri thức. Mở lịch sử của Trung Quốc chúng ta ra, lịch sử mấy ngàn năm này có thể nói là bộ lịch sử của phần tử tri thức.
cổ nhân Trung Quốc chúng ta nói là giai cấp sĩ đại phu. Cái giai cấp sĩ đại phu này chính là chúng ta hiện nay gọi là phần tử tri thức. Người Trung Quốc tôn trọng phần tử tri thức. Cho nên người trước đây có một câu nói: mọi thứ đều là thứ phẩm, chỉ có đọc sách là cao hơn cả. Ấn Độ có 4 loại giai cấp, mọi người đều biết. Trung Quốc cũng có 4 loại giai cấp: sĩ, nông, công, thương. 4 loại giai cấp của Trung Quốc, giai cấp nào xếp ở vị trí thứ nhất vậy? Sĩ là gì? Người có học thức. Phần tử trí thức xếp ở thứ nhất. Thứ hai là nông phu. Nông phu canh tác rất vất vả, có cống hiến rất lớn đối với xã hội. Thứ ba là công nhân, cũng rất vất vả, cực nhọc. Cái người không làm mà thu lợi đó là thương nhân. Họ có tiền, xếp ở cuối cùng, xếp tên xếp ở cuối cùng. Hiện nay xã hội điên đảo rồi. Hiện nay thương nhân là thứ nhất, công nhân là thứ hai, nông dân là thứ ba, người có học thì xếp ở cuối cùng. Hiện nay người có học không đáng một xu. Điên đảo rồi, xã hội điên đảo rồi. Cho nên nếu như chúng ta trụ tướng thì thế nào vậy? Là sai. Tự mình cho rằng có thể hành được, có thể tu hành. Đây là tu phước. Niệm Phật cũng là tu phước, trì giới cũng là tu phước, tham thiền cũng là tu phước, hoằng pháp lợi sanh cũng là tu phước. Ở trong đây không có trí huệ. Trí huệ là gì vậy? Lìa tướng là trí huệ. Tuy ta làm rồi, ở trong tâm như chẳng có việc gì, nó mới có thể sanh trí huệ. Hơi có một chút chấp trước. Như hữu danh dự đẳng tưởng tiện trụ ư cảnh. Chính là cái mà chúng ta hiện nay gọi là danh vọng lợi dưỡng. Háo danh. Có cái này bạn trụ ở trên cảnh. Tâm có giữ cái sở đắc, bạn trụ ở trên quả. Bạn có được lợi ích, bạn có được của cải. Chỉ cần bạn có sở đắc. Ở trong Pháp thế gian chúng ta gọi là thất tình ngũ dục. Bạn chỉ cần có sở đắc là bạn đã trụ quả rồi. Từ đó cho thấy, nếu như 3 sự việc này chúng ta đều không tránh khỏi, bạn cảnh hành quả thấy đều trụ, thì hoàn toàn đi ngược lại với giáo nghĩa Đại Thừa rồi. Cái này không gọi là học Phật. Tu học như vậy, quả thật mà nói, chính là trên kinh gọi là kẻ đáng thương. Người thế gian không có nghe được Phật Pháp thì không thể gọi là đáng thương. Họ không có cơ hội, không tiếp xúc được, nghe được Phật Pháp mà hoàn toàn học sai rồi, học điên đảo rồi. Người này thật đáng thương. Tại vì sao họ học sai? Tại sao họ học điên đảo vậy? Không có đọc kinh, không có hiểu nghĩa kinh. Điều này tôi vừa rồi mới nói. Bởi vì Trung Quốc cổ đại tôn sùng phần tử tri thức, tôn sùng đọc sách. Mọi người luôn luôn gắng sức nghĩ cách để đọc một chút sách. Vì thế xem kinh Phật không khó. Tuy kinh Phật là phiên dịch vào thời xưa, là văn tự rõ ràng nhất lúc bây giờ, cũng chính là nói văn bạch thoại của cái thời đó.
Nếu bạn không tin, bạn thử xem Kinh Vô Lượng Thọ của chúng ta là phiên dịch vào lúc Triều Hán. Bạn hãy thử xem cổ văn của cái thời Triều Hán đó, bạn thử so sánh với nó xem. Bản kinh này của chúng ta dễ hiểu, cổ văn là khó hiểu. Cho nên Đại sư phiên dịch đã vô cùng từ bi, đã suy nghĩ rất chu đáo, dùng văn tự đơn giản dễ hiểu nhất. Hy vọng mọi người hơi biết đọc sách một chút đều có thể xem hiểu kinh Phật, đều có thể hiểu ý nghĩa của Phật. Cho nên cái văn tự kinh Phật này của chúng ta ở trong văn học gọi là văn biến thể. Ở trong văn học hiện đại này gọi là biến thể, là chữ biến trong biến đổi, biến thể. Nó dễ hiểu hơn nhiều so với cổ văn. Nhưng mà hiện nay rất nhiều phiền phức rồi. Người hiện nay hoàn toàn không học cổ văn. Thế là kinh Phật đơn giản dễ hiểu nhất, cầm trên tay mà xem không hiểu. Chướng ngại trên văn tự rồi. Cái này khó. Đây là chỗ khó lớn của người hiện đại chúng ta. Nhất định phải đột phá. Dùng phương pháp gì đột phá vậy? Đọc tụng. Trung Quốc trước đây dạy học bắt đầu dạy từ đâu vậy? Bắt đầu dạy từ đọc thuộc lòng. Bạn muốn cầu học, nếu bạn muốn làm một phần tử tri thức, bắt tay làm chính là học thuộc lòng cổ văn. Cổ đại dạy học tiểu học, thầy dạy dỗ học trò chính là dạy họ học thuộc lòng, không có giảng giải. Loại phương pháp này trên lịch sử có ghi chép từ Triều Hán mãi cho đến đầu năm Dân Quốc, đều là dùng cái phương pháp này. Trẻ em 7 tuổi đi học. Đi học là theo thầy rồi, là không ở trong nhà nữa, phải cùng sống chung với thầy. Lúc 7 tuổi đã cùng sống chung với thầy. Đại khái mỗi tháng, thời trước đây theo lệ xưa, mồng 1 rằm là nghỉ, về nhà một chuyến. Bình thường phải đi theo thầy. Cái này gọi là học. Học cái gì vậy? Học cách sống. Học vẩy nước, quét nhà. Ứng đối. Thầy dạy họ quét nhà, dạy họ lau chùi bàn ghế. Xem tuổi lớn hay nhỏ có thể làm việc gì thì dạy họ, khiến họ từ nhỏ biết cần cù. Trong nhà việc gì họ cũng đều biết làm. Hầu hạ thầy. Họ có thể hầu hạ thầy. Trở về nhà thì có thể hiếu thuận cha mẹ. Đây là việc thầy phải dạy. Hay nói cách khác, cái dạy họ là giáo dục cách sống. Dạy bạn đứng có tướng của đứng, ngồi có tướng của ngồi. Học cái cách này. Vậy thì trên văn tự thì sao? Là đem những thứ đại khái thông thường, giống như tứ thư ngũ kinh, dạy họ đọc, dạy họ thuộc lòng. Thông thường tóm lại phải đọc thuộc 100 đến 200 lần. Sau khi thuộc rồi vẫn phải đọc thuộc 100 lần đến 200 lần. Cái dụng ý đó ở chỗ nào vậy? Tu định, giới định huệ. Trẻ con không bảo chúng học thuộc thì chúng cũng nghĩ ngợi lung tung. Mỗi ngày bảo nó học thuộc lòng, vì thế nó sẽ không có thời gian để khởi vọng tưởng nữa. Tâm chúng được định. Từ 7 tuổi đến 12 tuổi, cái tâm đó định rồi. Nhiều năm như vậy sẽ khai trí huệ. Huệ là sinh ra từ trong định.
Cho nên đến 13, 14 tuổi vì sao vào Thái học. Ở trong Thái học thầy giảng giải những sách mà bạn trước đây đã học thuộc này, hiện nay giảng giải. Hiện nay bởi vì có định khai trí huệ rồi mới giảng. Nếu bạn chưa có khai trí huệ, giảng có tác dụng gì chứ? Giảng cũng không hiểu. Cách giáo dục vào thời xưa rất hay, vô cùng đáng tiếc. Đến thời gian khoảng năm Dân Quốc, học tập theo người ngoại quốc, cái này hại thê thảm cho thế hệ này của chúng ta. Trí huệ hoàn toàn không có rồi, định cũng không có, huệ cũng không có rồi. Suốt ngày nghĩ ngợi lung tung, vọng tưởng phân biệt chấp trước gia tăng. Cho nên xã hội thế hệ này của chúng ta bị thê thảm đến như vậy. Thế gian đại loạn, người không có trí huệ. Ở trong cửa Phật, trước đây vừa vào cửa Phật, 5 năm học giới. Cái 5 năm học giới đó không phải học giới luật, 5 năm học giáo dục, cách sống. Là giống như hiện nay, rất nhiều trường học, học sinh mới vào. Học sinh mới vào học, đại khái có mấy tuần giáo dục cách sống, để họ hiểu rõ thói quen sinh hoạt đoàn thể của chúng ta. Người xuất gia chúng ta lúc mới xuất gia 5 năm giáo dục cách sống là học cái này. Ngoài cái này ra còn học kinh. Kinh 5 năm này học như thế nào vậy? Cái đó là xem thuộc tông nào, phái nào. Phải đem kinh luận chủ yếu của tông này học thuộc lòng. Bảo bạn học, học đến thuộc thôi. Bạn học Hoa Nghiêm thì kinh Hoa Nghiêm bạn không thể không thuộc. Học Thiên Thai thì kinh Pháp Hoa phải thuộc. Thiên Thai 3 bộ lớn, cái phân lượng đó có lẽ cũng xem với Hoa Nghiêm. Kinh Pháp Hoa, câu chữ kinh Pháp Hoa do Trí Giả Đại Sư chú giải, huyền nghĩa 10 quyển. Trước đây bạn đóng bằng giấy, mỗi loại đều là 20 quyển, chồng lên 60 quyển. Cái đó trong khoảng 3 năm phải học thuộc, bạn mới có tư cách học Thiên Thai. Bạn không có cái nền tảng này thì ở trong giảng đường sẽ không có chỗ ngồi của bạn. Bạn nói nghe kinh, bạn 3 bộ lớn đều học thuộc lòng rồi mới có tư cách đến nơi đó, mới có chỗ ngồi của bạn. Bạn không có qua 5 năm thì không thể thuộc. Ở trong giảng đường không có chỗ ngồi của bạn. Bạn chỉ có thể ở bên cạnh chăm sóc đời sống cho mọi người, chăm sóc đại chúng. Trước đây ở trong Tùng Lâm Tự Viện của chúng ta dạy học nghiêm khắc như vậy. 5 năm này chính là ở trong Phật Pháp chúng ta gọi là căn bản trí. Huấn luyện tu căn bản trí. Căn bản trí là định. Từ định khai huệ, đây là căn bản trí. Cho nên bạn xem giống như là ở 5 năm trong tự viện, không có học được gì, thầy cũng chẳng có dạy gì. Chỉ đưa bạn một quyển sách, bảo bạn học, bảo bạn thuộc lòng. Ngoài ra bảo bạn làm công. Thường trụ cái công việc này phân công bạn đi làm. Làm công là giáo dục cách sống, cũng là tu phước. Học kinh là giáo dục tư tưởng, khiến bạn không được nghĩ ngợi lung tung. Tu định. Định không phải mỗi ngày ngồi xếp bằng xoay vào vách. Ngồi xếp bằng xoay vào vách vẫn cứ khởi vọng tưởng. Là bảo bạn học thuộc lòng. Học thuộc lòng không thể khởi vọng tưởng. Vừa khởi vọng tưởng liền sai rồi, liền đọc sai ngay. Cho nên bảo bạn học thuộc lòng, dùng phương pháp học thuộc lòng. Cho nên nói giới định huệ tam học một lần là hoàn thành. Cổ đức dạy học dụng tâm rất khổ. Người chúng ta hiện nay không thể ngờ được. Ân đức sâu dày cũng không phải cái mà người hiện nay có thể thể hội được. Người hiện nay vừa tiếp xúc Phật Pháp liền học rộng nghe nhiều, học lung tung, rối như bồng bông. Không học thì còn được, tâm còn thanh tịnh, đầu óc còn tỉnh táo. Khi vừa học, học đến rối tung rối bời. Nói ra mấy câu nghe đều không có đầu có đuôi. Bạn nói làm sao bây giờ chứ?
Đây không phải Phật Pháp không hay, là học sai rồi, phương pháp học sai rồi. Cho nên trước đây thế Pháp Phật Pháp, họ đều là dạy bạn tu định, tu tâm thanh tịnh, là thật sự như trong Kinh Kim Cang nói, tính tâm thanh tịnh tác sanh thực tướng. Cho nên có 5 năm dạy học này rồi. Sau đó hãy nghe kinh. Bạn xem, chúng ta từ trong Cao Tăng truyện, từ trong Cư Sĩ truyện này, có người nghe giảng, chưa có nghe được bao lâu là khai ngộ rồi. Chúng ta hiện nay nghe cả đời cũng không khai ngộ. Nguyên nhân gì vậy? Họ trải qua huấn luyện, tâm của họ thanh tịnh, tâm của họ định. Nhất là kinh học rất thuộc, ở trong học rất thuộc, mà không hiểu, chính là trong Thiền tông gọi là nghi tịnh. Tiểu nghi thì tiểu ngộ, đại nghi thì đại ngộ. Ở trong họ có đề khởi nghi tịnh. Chúng ta hiện nay không có. Đây là nói rõ quyết định không được có trụ. Vừa trụ liền hỏng ngay. Cảnh hành quả đều không được trụ. Như vậy mới có thể phù hợp không thật không giả, mới có thể phù hợp ưng vô sở trụ nhi sanh kỳ tâm. Đây là thật sự đang học Đại Thừa, thật sự đang học Bát Nhã. Vô luận tâm trụ hà chủng, giai thị trụ pháp. Đây là trong kinh nói, nếu Bồ Tát tâm trụ nơi pháp, bất kể bạn trụ vào loại nào, trụ một loại cũng là trụ pháp rồi. 4 loại đều trụ thế, còn có lời gì để nói chứ? 3 loại đều trụ. Người này bố thí, người làm việc bố thí không ít rất nhiều, đều là gieo trồng phước, hoàn toàn không có công đức. Cái này các vị phải biết. Cái mà họ tu đều là phước báo, hữu lậu trong tam giới. Vì sao vậy? Tâm họ có trụ. Ám tắc nhất vô sở kiến, nhưng tại vô minh chi trung. Cái này thí dụ như người vào bóng tối. Bóng tối là dụ cho vô minh. Họ chưa có giác ngộ, họ không khai ngộ, không có trí huệ. Vĩnh Gia Vân, trụ tướng bố thí sanh thiên phước, chiêu đắc lai sanh bất như ý. 2 câu trong chứng đạo ca của Đại sư Vĩnh Gia. Trụ tướng bố thí, quả báo tương lai sanh thiên, hưởng thiên phước. Người này hưởng được thiên phước. Các vị phải biết, họ tu hành ngũ giới thập thiện, từ bi hỷ xả, tứ vô lượng tâm. Tâm địa thật sự là thanh tịnh từ bi, mới có thể sanh thiên. Suốt ngày cứ chạy theo danh vọng lợi dưỡng, thì họ làm sao có thể sanh thiên được chứ? Sanh thiên hưởng thiên phước cũng không tệ. E rằng người hiện nay trụ tướng bố thí, đời sau không thể hưởng thiên phước. Hưởng phước là gì?
đại khái có thể chí ít đến một nửa là hưởng phước súc sanh. Bạn thử xem những chú thú cưng nước ngoài, nó thật sự là hưởng phước. Người trong gia đình đều hầu hạ nó, đối xử nó như là tổ tiên vậy. Tôi nhìn thấy người đó chính là đời trước có tu phước. Tu phước như thế nào vậy? Họ không có thập thiện, cũng không có ngũ giới, tâm cũng không thanh tịnh, ngu si tu phước. Thật sự tu phước, việc tốt dốc sức đi làm. Đạo lý chân tướng sự thật của vũ trụ nhân sanh không rõ, đời sau đến cõi súc sanh. Súc sanh là ngu si. Học Phật, ngay cả Phật thật hay Phật giả cũng phân không rõ ràng. Đây là ngu si. Ở trong cái xã hội này hiện nay của chúng ta, trong Kinh Lăng Nghiêm nói rất hay: Tà sư thuyết pháp như hằng hà sa. Cho nên Phật Pháp ở trong cái xã hội hiện đại này của chúng ta, những điều mà chúng ta nhìn thấy, có Phật Pháp giả, còn có tà sư, còn có pháp của yêu ma quỷ quái khoác lên biển hiệu của Phật. Bạn không thể không phân biệt, không thể không hiểu rõ. Tâm tốt học Phật, đến sau này học thành ma rồi, thế thì chẳng phải bị quan sao? Đó thật là quan uổng. Nhất định phải phân biệt rõ ràng, nhất định phải có trí huệ. Như vậy điều kiện của sanh thiên phước phải đầy đủ thập thiện, phải có đủ tứ vô lượng tâm, từ bi hỷ xả. Người này họ mới thật sự có thể sanh thiên, mới hưởng thiên phước. Cho dù sanh lên đến trời rồi, phước trời hưởng hết rồi, vẫn phải đọa lạc. Cẩn dịch Viên Đạt Cư Sĩ, Vọng Tây Cư Sĩ, Vọng Tây Cư Sĩ @gmail.com. Người đọc Hạnh Quang. Phát tâm cúng dường do gia đình Phật tử Thiện Đức thành kính cúng dường. Nguyện cả thảy chúng sanh đều tín niệm Di Đà, đồng cầu sanh về nước Cực Lạc. Nguyện đem công đức này trang nghiêm cõi nước Phật, trên đền 4 ơn nặng, dưới cứu khổ 3 đường. Nếu có ai thấy nghe đều phát tâm Bồ Đề, hết một báo thân này, đồng sanh về nước Cực Lạc. Nam Mô A Di Đà Phật.